3 ngày sau, tại bến cảng Thành Long Ẩn, Tuyệt Đỉnh đang chuẩn bị cho hành trình ra khơi của mình. Địa điểm diễn ra cuộc khảo hạch 4 sao chính là hòn đảo Linh Xà, nằm trong vùng biển Đông rộng lớn. Nơi đây còn được biết đến với tên gọi di chỉ của hải tộc cổ xưa. Trước khi bước chân lên thuyền, Trần Thiên Nhiên và Tuyệt Đỉnh đã có một cuộc trò chuyện cuối cùng trước khi chia xa. Tuyệt Đỉnh à, em học sinh của thầy chúc cho em cuộc khảo hạch lần này sẽ thuận buồm xuôi gió. Nhất định phải cố gắng để làm rạng danh thầy đấy nhé. Thầy cứ yên tâm đi, thưa thầy Trần. Đời em từ trước đến nay vốn luôn luôn cẩn thận hết mức, chắc chắn sẽ không có bất kỳ sai sót nào đâu. Ngay lúc này, Trần Thiên Nhiên liền vỗ mạnh lên vai của Tuyệt Đỉnh, đồng thời dặn dò thêm một số điều cấm kỵ liên quan đến cuộc khảo hạch. Một khi đã quyết định tham gia khảo hạch vượt cấp, thì trong vòng 3 năm tiếp theo sẽ không được phép tham gia bất kỳ cuộc khảo hạch nào nữa. Chuyến ra khơi lần này của Tuyệt Đỉnh chỉ được phép thành công mà thôi. Tiếng còi tàu khách chợt vang lên inh ỏi, báo hiệu cho một chuyến đi sắp sửa được khởi hành. Tuyệt Đỉnh liền quay người bước đi, hướng về phía ánh bình minh rực rỡ, dần dần biến mất khỏi tầm mắt của Trần Thiên Nhiên ở phía xa. Không biết thời gian đã trôi qua bao lâu, một hòn đảo khổng lồ mang hai thái cực đối lập, băng giá và rực lửa, bỗng hiện ra trước mắt. Hòn đảo này không ai khác, chính là đảo Băng Hỏa, nơi được xem là đại bản doanh đóng quân của lực lượng hải quân Long Quốc. Cố địa trùng du, thật là xúc cảnh sinh tình mà. Lộ này, em còn nhớ khung cảnh lần trước chúng ta đến đây không? Đương nhiên là ta nhớ rõ mồn một. Hắc Bào Nhân đã tấn công doanh trại tổng bộ hải quân, đơn thương độc mã chống lại cả hai vị đại tướng quân, cuối cùng còn cướp cả phát trường để giải cứu tử tù. Nếu không thiên tai quỷ mãng đã bị tiêu diệt ngay tại đó. Đó quả thật là một sự kiện lớn gây chấn động mấy tháng trước. Chỉ là bị nữ đế thượng quan Lan cố ý phong tỏa tin tức một cách nghiêm ngặt, nên đã không để cho sự việc này bị lan truyền ra bên ngoài. Trong mắt của thế nhân ngoài kia, mọi người chỉ biết rằng Hắc Bào Nhân là một trong số những anh hùng đã bảo vệ Hoàng Nhan Thành. Chính Hắc Bào Nhân đã ra tay tiêu diệt Na Yêu nữ thần, còn liên thủ với không quân đại tướng Lục Minh để bảo vệ vững chắc đường biên giới phía tây của chúng ta. Tuyệt Đỉnh à, cái đêm mà ngươi đã cứu ta sẽ không bao giờ quên được. Xa xa, tất cả những chuyện đó đã qua rồi. Tôi không phải là ân nhân của em đâu, mà tôi chính là gia đình của em. Đối với Tuyệt Đỉnh mà nói, mỗi một ngọc thú mà cậu đã ký kết khế ước đều chính là gia đình của cậu. Đây cũng chính là lý do vì sao Lộ hay là Medusa đều tình nguyện vì cậu mà không tiếc sinh mạng. Thuyền trưởng, xin hãy cho tôi dừng chân ở đảo Băng Hỏa một lát. Tôi có một chút việc cần giải quyết với một người bạn tại đây. Chẳng phải là cậu còn phải tham gia cuộc khảo hạch 4 sao mà. Tôi chỉ giải quyết nhanh thôi, sẽ không mất nhiều thời gian đâu. Không lâu sau đó, Tuyệt Đỉnh đã đặt chân lên đảo Băng Hỏa và lập tức gọi điện thoại cho Mộ Dung Cảnh. Rất nhanh chóng, một cô nàng hải quân xinh đẹp đã xuất hiện để dẫn đường, đưa Tuyệt Đỉnh đến thẳng tổng bộ căn cứ hải quân. Tại ngay cổng căn cứ, một người đàn ông trung niên với tinh thần hết sức phấn chấn đang đi qua đi lại, trên khuôn mặt không thể che giấu được vẻ kích động tột độ. Chú Mộ Dung, Tuyệt Đỉnh, cuối cùng cháu cũng đến rồi à? Nhìn cháu có vẻ gầy đi nhiều đấy. Cháu tìm ta có việc gì vậy sao? Đừng để lỡ mất việc tham gia cuộc khảo hạch 4 sao đấy nhé. Mê mơ, vừa nghe câu nói này, những người lính hải quân xung quanh đều nhìn nhau một cách ngơ ngác, vì họ chưa thấy Mộ Dung Cảnh lại có một mặt hiền hòa, thân thiện đến như vậy. Mà tất cả những điều này đều là nhờ có cuộc điện thoại vào đêm hôm qua. Trong cuộc điện thoại đó, Mộ Dung Dương đã lén lút báo tin, kể lại cho cha mình nghe chuyện Tuyệt Đỉnh hẹn hò với Mộ Dung Hân, thậm chí còn có cả chuyện hôn nhau. Cũng chính vì cuộc điện thoại này mà Mộ Dung Cảnh bây giờ càng nhìn Tuyệt Đỉnh càng thấy thuận mắt hơn, giống như là đang nhìn một người con rể tương lai vậy. Chú Mộ Dung, cháu vẫn còn nhớ rõ lời hứa trước đây với chú, nên cháu đã đẩy nhanh quá trình nghiên cứu Tiểu Hồng Bình. Lần này cháu đã mang theo đủ lượng thuốc cần thiết rồi. Tay vừa vung lên, Tuyệt Đỉnh liền mở chiếc nhẫn không gian và trực tiếp lấy ra một chiếc thùng lớn. Bên trong thùng, 5000 lọ Tiểu Hồng Bình được sắp xếp ngay ngắn. Đây chính là loại dược tề đặc biệt do Tuyệt Đỉnh tự mình nghiên chế, có khả năng chữa trị các bệnh về da của ngọc thú, đặc biệt là trứng nứt nẻ da. Trên biển cả bao la, hầu như mỗi một ngọc thú dưới trướng hải quân đều phải chịu đựng sự dày vò của trứng nứt nẻ da này. Chú Mộ Dung, 5000 lọ này chắc là đủ cho toàn bộ tướng sĩ ở tổng bộ hải quân sử dụng rồi chứ? Đủ rồi, quá đủ ấy chứ. Chỉ một lọ Tiểu Hồng Bình thôi cũng đủ để giúp 4 năm ngọc thú chấm dứt được căn bệnh nứt nẻ da này. Với 5000 lọ thuốc, hoàn toàn có thể đáp ứng đủ nhu cầu của cả tổng bộ hải quân rồi. Nhưng mà ta có một thắc mắc, làm sao mà trong một khoảng thời gian ngắn như vậy, cháu lại có thể bào chế ra đến 5000 lọ Tiểu Hồng Bình thế? Chuyện này thật sự là quá không thể tin được. Nghe những lời đó, Tuyệt Đỉnh chỉ mỉm cười, không hề giải thích thêm gì cả, bởi vì trước không lâu, khi Tuyệt Đỉnh giúp Diệp Liễu Thơ chữa khỏi chứng sợ ma thú, cậu đã nhận được phần thưởng của hệ thống, đó là Thanh Long Tử Đồng Đỉnh. Chiếc đỉnh này sở hữu một hiệu quả vô cùng kỳ diệu, có thể giúp gia tăng đáng kể hiệu suất luyện dược, đồng thời cũng nâng cao độ tinh khiết của dược phẩm. Không hề khoa trương khi nói rằng, Tuyệt Đỉnh, người đang sở hữu Thanh Long Tử Đồng Đỉnh, chính là luyện dược sư số 1 Long Quốc hiện tại. Đúng lúc này, điện thoại của Mộ Dung Cảnh đột nhiên vang lên. Nghe thấy giọng nói phát ra từ điện thoại, Mộ Dung Cảnh theo bản năng dùng ánh mắt liếc nhìn Tuyệt Đỉnh một cái, để xem trên gương mặt vốn không mấy khi tươi cười của mình có hay không lóe lên một tia dịu dàng nào. Được rồi, bà biết rồi mà. Con gái, con cứ yên tâm, những chuyện khác ba không dám chắc. Nhưng trên vùng biển này, chỉ cần có ba ở đây thì Tuyệt Đỉnh sẽ không gặp bất trắc gì đâu. Cúp điện thoại xong, Mộ Dung Cảnh liền đảo mắt nhìn Tuyệt Đỉnh từ trên xuống dưới rồi cười lớn. Cái thằng nhóc thối tha này, rốt cuộc là đã bỏ bùa mê thuốc lú gì vào con gái ta thế hả? Nó vừa gọi điện bảo ta phải chăm sóc cho ngươi, đảm bảo an toàn tuyệt đối cho ngươi trong quá trình khảo hạch. Bây giờ nó quan tâm đến ngươi, còn hơn cả quan tâm đến ta là ông bố này nữa. Nghe thấy những lời này, Tuyệt Đỉnh khựng lại một chút, trong đầu không tự chủ được mà hiện lên hình ảnh khuôn mặt của Mộ Dung Hân. Cậu vội vàng rút điện thoại ra soạn tin nhắn. Ở trong lớp học của Học viện Thanh Long, Mộ Dung Hân vừa mở điện thoại lên, liền nhận được tin nhắn của Tuyệt Đỉnh.
Hân Nhi, đợi khi nào tôi thi xong, nhất định tôi sẽ bù đắp lại những tiếc nuối của buổi hẹn hò lần trước, sẽ dẫn cậu đi đến khu trò chơi gắp thú, đi đến chợ đêm bắn súng hơi. Tình yêu tuổi thiếu niên cũng giống như cơn gió mùa hè, vô cùng thuần khiết. Khóe miệng Mộ Dung Hân bất giác cong lên, khiến cho nụ cười trở nên có chút ngây ngô. Thôi đi bà chị, này, chẳng qua là cái tên tuyệt đỉnh kia nhắn lại cho em một tin nhắn mờ ám thôi mà, có cần phải cười ngây ngô lâu như vậy không? Bớt ảo tưởng đi. Anh biết cái gì mà nói. Này, anh là anh trai của em đấy nhé. Có ai nói chuyện với anh trai mình như em không hả? Hơn nữa, anh đây cũng là một tay chơi tình trường. Về phương diện này anh còn hiểu rõ hơn em đấy. Thế giới trong mắt của những người mắc chứng tự kỷ vốn dĩ chỉ là một màu xám xịt, không một ngọn cỏ nào mọc lên. Chính là sự xuất hiện của tuyệt đỉnh đã mang đến cho Mộ Dung Hân một thế giới rực rỡ sắc màu. Mộ Dung Hân không để ý đến Mộ Dung Dương nữa, mà lặng lẽ dùng đầu bút chỉ khắc 3 chữ vào mép bàn.